Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái ứng dụng mà chúng ta có thể là tạo cái mã QR code để mà chúng ta chuyển khoản ngân hàng bằng Excel mà không cần internet. Thì cái việc này nó sẽ ứng dụng rất là nhiều trong cái việc mà chúng ta khi mà chúng ta tạo ra cái hóa đơn bán hàng, thì chúng ta sẽ chèn cái mã QR code này vào thì nó sẽ chuyển đúng cái số tiền và cái nội dung mà chúng ta đã quy định ở trong cái mã này ha. Thì đầu tiên với cái thông tin này thì cái phần mềm nó sẽ tạo ra được cái mã này, thì các bạn thử check cái thông tin này để mà mình xem coi nó đúng cái mã QR không ha. Ví dụ đây mình điền là 900 đó, thì cái mã nó sẽ thay đổi, hoặc là cái nội dung đây mình để là mua hàng đó, thì mã nó cũng sẽ thay đổi. Thì nếu mà mình muốn chọn ngân hàng khác á, thì đây sẽ là những cái list mà mình đã lưu. Ở đây mình sẽ hỗ trợ luôn cả Momo và Viettelpay. Ví dụ như Viettelpay mình chọn này thì nó sẽ hiển thị cái thông tin này đó. Thì do cái địa chỉ của cái Viettelpay này nó giống như một cái mã thẻ ha, cho nên là khi các bạn chuyển bên Vietcombank á thì nó sẽ hiển thị là cái đây là cái số thẻ ha. Đó. Rồi còn về Momo đó, thì đây là cái ví Momo, thì những cái thông tin này mình có thể thay đổi lại ha. Rồi để mà thêm một cái ngân hàng khác á, thì chúng ta sẽ ở đây mình sẽ có những cái ngân hàng mà của cái tổ chức từ thiện ha. Giờ mình sẽ chọn đây đây mình sẽ chọn cái ngân hàng Vietcombank mình có rồi, để mình chọn Agribank đi. Này mình bấm vào đây ha, mình search chữ Agribank rồi nhập số tài khoản vào và nhập cái tên tài khoản rồi bấm enter đó, thì nó sẽ hiển thị cái này, ví dụ như là để là ủng hộ người nghèo ha. Khi mà mình viết có dấu như thế này thì tự nó sẽ chuyển về dạng không dấu ha. Đó thì các bạn check thử coi cái nội dung và cái thông tin chuyển khoản này có đúng không ha. Rồi khi mà mình đã add xong rồi thì tự nó sẽ nhớ ở đây, mình sẽ cần double click vào đây là sẽ ra. Rồi mình check thêm một số ngân hàng nữa, ví dụ như là ngân hàng BDV, mình sẽ search là BDV. Rồi ở đây là rồi enter đó, sẽ ra cái thông tin ngân hàng này. Ví dụ như đây là BDV. Rồi thì đây cái MB Bank nó không có số tài khoản rồi, thì đơn giản vậy thôi. Giờ ví dụ như mình tắt internet ha, tắt internet rồi đây nó sẽ không có internet đây đó, và mình sẽ bấm load lại cái trang này, nó sẽ không được ha. Rồi nhưng mà mình vẫn tạo QR code bình thường đó, tức là cái QR code này mình tạo hoàn toàn trong VBA nên nó không có liên quan gì đến cái mạng ha. Thì đối với máy mình không có mạng thì vẫn xài được. Ví dụ như đây mình bấm copy ảnh đi, copy ảnh đó, thì nó sẽ copy vừa cái ảnh này thôi. Và ví dụ ở đây mình dán ra đó, thì nó sẽ ra vừa cái ảnh này. Tương tự mình chọn một cái khác, copy đó, mình copy như thế này mình sẽ gửi cho khách hàng, hoặc là khi mình tạo hóa đơn thì mình chỉ cần đưa cái QR code vào thôi, khỏi cần ghi những cái thông tin này ha. Rồi cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi.